Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 224, sau khi Chư Vinh Vinh và hết thảy đệ tử Thất Bảo Lưu Ly Tông đồng loạt phóng xuất vũ hồn phụ trợ, Đường Tam cùng với đại quân Thiên Đấu Đế Quốc như được tiếp thêm sức mạnh. Tam số khách phóng ra đến đâu, quét sạch quân địch đến đó, đồng thời đã dứt khoát lấy mạng Khô Diên Trấn dưới sự ngỡ ngàng của tất cả mọi người. Dù cho Bỉ Bỉ Đông có đến cũng không kịp lôi hắn khỏi tay Diêm Vương được nữa. Trên Hải Gia Lăng, Bỉ Bỉ Đông phất tay, phần hồn sư của Thánh Long quân đoàn đồng thời phóng người lên. Cũng chỉ có Võ Hồn Điện mới có thể tiến hành huấn luyện hồn sư theo quân đoàn. Cho nên, quân đội của Võ Hồn Đế Quốc mặc dù rất tệ, nhưng hồn sư quân đoàn thì tuyệt đối tinh nhuệ. Trước tình hình này, Thái Thản cùng Ngưu Cao mỗi người thống lĩnh 1000 đường ra quân rất nhanh rời đi. Số đường ra quân còn lại nhanh chóng di chuyển, đều tập trung ở trung tâm phía trước đội hình hồn sư, đồng thời cùng nhau giương ra cắt thần nỏ trong tay lên chờ lệnh của Đường Tam. Đám Tắc Quái vừa ra trận không hề nhả rỗi, theo thứ tự chia ra đấu với 8 vị phong hào đấu la Bỉ Bỉ Đông vừa mới mang theo. Đấm một bạch dựa vào thân thể cường hãn, trực tiếp nhảy vào trận hình của đối phương. Hai kỹ năng phụ trợ đồng thời xuất ra, hóa thân thành bạch hổ, lập tức lấy mạng của hai gã đệ tử hơn 60 cấp của Tượng Giáp Tông. Mác Hồng Tuấn đầu tiên là phát ra Phượng Hoàng Lưu Tinh Vũ, phóng về phía Thánh Long quân đoàn. Ngay sau đó, một đạo Phượng Hoàng Mặc Vân Kích đã lập tức hủy diệt một đầu bạch giáp địa long đã thi triển ra võ hồn chân thân, cũng đồng thời tiến vào trạng thái chiến đấu. Áo Tư Tạp ăn một cây phục chế kính tượng tràng súng máu của một bạch chế tạo, cùng lúc hóa ra phân thân, Tiểu Vũ búng nhẹ liền vặn gãy cổ của một gã hồn sư bạch giáp địa long. Chu Trúc Thanh nhanh nhẹn sử dụng hai bên móng vuốt sắc nhọn nương theo thân hình uyển chuyển của nàng, liên tiếp xuất ra công kích dồn dập về phía đối phương. Thực lực của cá nhân bọn họ mặc dù khó có thể đạt được trình độ như vậy, nhưng đừng quên phía sau bọn họ còn có mệnh danh là thiên hạ đệ nhất phụ trợ hồn sư Triệu Vinh Vinh hiện diện. Dưới tác dụng tăng phúc lên đến 90% của nàng, không hề nghi ngờ, hiện tại mỗi một người trong Sử Lai Khắc Thất Quái đều có thực lực của cấp bậc phong hào đấu la. Sương Vô Địch và Độc Cô Bác đều là chống lại đối thủ cũ. Sương Vô Địch nghênh đón chính là Xà Mâu Đấu La, mà Độc Cô Bác gặp gỡ chính là kẻ khắc chế kịch độc của hắn, Thú Hồn Đấu La. Lúc này, tinh thần uy áp của Bỉ Bỉ Đông đã phủ xuống. Đường Tam biết thời gian của mình không còn nhiều. Bỉ Bỉ Đông lúc này đã thực sự nổi giận, hai tay mang theo lợi chảo để trước ngực song song cắt ra, đồng thời vô số luồng khí màu tím đen tập trung lại trước người, hình thành một tấm chắn quỷ dị, trực tiếp ngăn chặn công kích của Đường Tam. Nhưng mà đồng thời Bỉ Bỉ Đông cũng cảm nhận được thân thể của mình đang trầm xuống, thẳng hướng mặt đất xuống. Lúc này trên chiến trường đã có chút hỗn loạn, để chiến người bên phía Đường Tam chống lại 9 vị phong hào đấu la của Võ Hồn Đế Quốc. Lúc trước, đám người bên phía Đường Tam còn có thể sát thương thật nhiều quân địch, bây giờ thì đã bị đối phương áp chế toàn diện. Trước tình thế đó, Đại sư và Trương Phong Chí hai mắt giao nhau, rất nhanh trên không trung, quang mang xanh biếc được bao trùm, nương theo một tiếng thét dài chói tai. Kiếm đấu la Trần Tâm lần nữa bay lên không trung, thất sắc kiếm quang mang đại thịnh phóng ra. Trong chớp mắt, thất sắc kiếm đã biến thành dài trăm thước, rộng 30 thước, bóng kiếm thật lớn quét ngang ra. Một kiếm này không phải là tấn công địch mà là quét về mặt đất phía trước Thánh Long quân đoàn hồn sư. Kiếm khí mang theo khí thế mạnh mẽ phi thường, làm cho vạn người trong Thánh Long quân đoàn đều có cảm giác khó thở. Ngay sau đó, trong tiếng oanh minh liên tiếp, cả mặt đất giống như bão liệt xa. Ngay lúc đó, đại sư vất mạnh tay phải, Đường ra quân, phóng tiễn, nương theo hàng loạt âm thanh đinh tai nhức óc, vù vù đồng thời vang lên. Hơn 1 vạn chiến sĩ Đường ra quân trong lúc đó đã lần đầu sử dụng ra cắt thần nỏ, phóng ra những mũi tên hủy diệt trên chiến trường. Bỉ Bỉ Đông cùng Đường Tam đang chiến đấu kịch liệt. Trong lúc hồn kỹ thứ 6 cho mắt khắp huyết ma chu của võ hồn tử vong chu hòa của nàng sắp sửa đâm trúng người Đường Tam, cũng là lúc ra cắt thần nỏ đồng thời bắn ra. Không đợi Đường Tam né tránh, hành động của Bỉ Bỉ Đông cũng trở nên chậm chạp một chút, trong mắt tràn đầy sự kinh ngạc. Tuyết Băng không phấn vung mạnh tay, Đường ra quân lần đầu tiên ra tay, mang lại hiệu quả làm hắn cực kỳ kinh ngạc lẫn vui mừng. Mặc dù khoảng cách xa, không thể dọn lắm số lượng tổn thất của địch nhân, nhưng từ làn mưa máu bắn ra, hắn đại khái cũng có thể thấy được số lượng tổn thất của địch nhân nhiều như thế nào. Huống chi, đây cũng chỉ là mới bắt đầu mà thôi. Đến đây thì cũng hết tập 225 Đấu La Đại Lục. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.